Cuộc sống này đừng quá lo lắng, như người ta vẫn nói, vội vàng sẽ dẫn đến sự lãng phí, sự hối tiếc. Một khi chúng ta vội vàng, chúng ta nóng vội để có được câu trả lời từ cuộc sống. Chúng ta chỉ thêm bận rộn, thêm kiệt sức. Trong khi đó, chúng ta vẫn không có được câu trả lời từ cuộc sống, câu trả lời mà mình mong muốn, và chúng ta cũng quên đi sống cuộc sống của chính mình. Bạn thân mến, chúng ta đến thế giới này là để trải nghiệm vẻ đẹp của nó. Đôi khi càng lo lắng, chúng ta càng nhận được ít hơn. Khi sự háo hức, sự nóng vội để đạt được thành công trong cuộc sống hay trong một công việc nào đó, chúng ta có thể dẫn đến sự rắc rối của bản thân và chúng ta có thể ngày càng xa vào vòng xoay của sự bề bộn, sự rối rắm. Vấn đề ban đầu, những mong ước của chúng ta không giải quyết được mà thậm chí ngày càng nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp hơn. Quả thực, cuộc sống này không ai luôn được như ý muốn. Những gì không có được khiến chúng ta dễ lo lắng, dần khó chìm vào giấc ngủ mỗi đêm. Thay vì cho tâm trí và cơ thể được thư giãn, được nghỉ ngơi, thay vì chúng ta có một ngày sống trọn vẹn, với yêu thương, với đầy những cung bậc cảm xúc, một ngày làm việc thật chăm chỉ để hướng tới một ngày mai tốt đẹp hơn, thì chúng ta lại đang sống một cuộc sống chúng ta không ngừng xem xét, suy ngẫm về bản thân mình. Chúng ta đôi khi cho rằng mình đã làm việc rất chăm, học tập rất chăm, nhưng lại không được số phận ưu đãi. Thế rồi cuộc sống cứ ngày trở nên khốn khổ và vô tình, chẳng biết từ khi nào chúng ta trở thành một con người, một phiên bản mà mình không hề yêu thích, một phiên bản của chính mình, nhưng đó là một phiên bản lỗi. Đã bao giờ bạn đã sống trong một khoảnh khắc bạn có một câu hỏi: tôi làm gì bây giờ? Hoặc bạn có một cảm xúc: tôi thật sự không muốn làm gì nữa cả. Bạn chỉ muốn đến một nơi nào đó thật xa, nơi mà không ai nhận ra bạn là ai. Cuộc sống nơi đó thật nhẹ nhàng. Bạn tự trồng rau sau vườn, tự bắt cá dưới ao, tự nuôi gà trong sân. Đó, một lúc nào đó, ước mơ của bạn chỉ đơn giản như thế thôi. Nhưng rồi sau khi bừng tỉnh một cơn mơ, sau đó bạn nhận ra rằng bản thân bạn không muốn cuộc đời này đánh bại, không muốn chùn chân trước số phận, không muốn đầu hàng trước sự lo lắng, và cứ mãi làm khổ mình bởi những xích mích nội tâm. Bạn không sẵn sàng đầu hàng số phận trước khi bạn cố gắng hết sức. Có một câu nói rất hay cho mỗi chúng ta: thời gian là công bằng cho tất cả. Tất cả chúng ta đều có một khoảng thời gian như nhau. Trong một ngày, điều quan trọng là chúng ta sử dụng nó như thế nào mà thôi. Cũng vậy, chúng ta ai cũng có một cuộc đời để sống. Vậy thì cách lập kế hoạch cho cuộc sống của bản thân đòi hỏi bạn phải suy nghĩ thật cẩn thận và không được thiếu sự kiên nhẫn khi gặp bất kỳ một vấn đề gì. Khi bạn đang thể hiện và đang thực hiện ước mơ, bạn hãy thực hiện từng bước một. Khi bạn thực hiện từng bước một, bạn đã thực sự đi được một nửa con đường. Bạn đã thực sự đạt được một nửa của thành công. Vội vã để đạt được một kết quả nhanh chóng, vội vã để thành công, vội vã để chạy về đến đích không bao giờ là một sự lựa chọn đúng. Không bao giờ là một sự lựa chọn đúng nhất trong cuộc sống này. Điều kỳ diệu của cuộc sống nằm ở ngay khoảng khắc mà sương mù tan đi và ánh ban mai chợt lóe lên, bông hoa cuộc đời của bạn tự do bùng nở. Đừng nóng vội với mọi việc, bởi càng nóng vội, chúng ta sẽ càng mắc sai lầm.
Một khi bạn lo lắng cho mọi thứ trong cuộc sống này, chẳng khác nào bạn đang trồng một cây con, bạn đang ươm mầm, đang gieo hạt. Và khi cây mới nhú lên, mỗi ngày bạn lại đào xuống để xem rễ nó đã phát triển được như thế nào rồi. Và rồi cây con đó sẽ chết. Nóng vội dẫn đến con người ta một sự sai lầm, và nóng vội sẽ tự hạn chế lấy tương lai của mình. Chỉ khi ta thật sự bình tĩnh, ta bỏ đi những xích mích, đó chính là những xích mích nội tâm, thì lúc đó sự kiên nhẫn, sự trưởng thành và những gì chúng ta mong đợi sẽ đến dần với chúng ta, đến thật gần, và chúng ta có thể chạm được đến thành công, chạm đến một tương lai mà chúng ta thật sự mơ ước. Có một câu nói: hãy đừng lo lắng, điều tốt đẹp nhất sẽ luôn xuất hiện khi bạn ít mong đợi nhất. Vì vậy, đừng vội vàng. Hãy đi theo đúng nhịp độ của riêng bạn. Hãy nghe tiếng nói trái tim của mình và hãy bước qua một ngày một cách kiên trì, không ngừng nghỉ. Sự phát triển của một con người đòi hỏi cả một quá trình, và không ai thành công chỉ sau một đêm. Không thành công nào tự đến sau một giấc ngủ. Điều quan trọng là bạn chỉ cần làm việc đều đặn và cứ tiếp tục bước đi trên con đường của riêng mình. Trên con đường đó, khi bạn bước đi với nhịp độ của mình, bạn sẽ có thời gian để ngắm khung cảnh hai bên đường. Và trên đường đi sẽ khiến bạn luôn tràn đầy nghị lực, luôn tràn đầy ước mơ, và sẽ giúp bạn trưởng thành về mặt trí tuệ. Và đó là con đường bạn có thể đi đến thành công, con đường bạn có thể chạm đến được ước mơ của riêng mình. Máy tính của bạn có thể có phím tắt, nhưng thực tế, cuộc sống này không bao giờ có một con đường tắt. Mỗi ngày, cơm bạn phải ăn từng miếng một, nước bạn phải uống từng ngụm một. Và trên con đường đi đến thành công, bạn phải đi từng bước một. Khi chúng ta càng lo lắng, càng nóng vội, mọi việc càng có thể đi ngược lại với mong muốn của mình. Chỉ khi ta có thật sự bản lãnh, khi thật sự chúng ta có sự bình tĩnh, chúng ta sẽ nhận thấy mình đang mở ra một tương lai tươi sáng khác với chính con đường của mình. Một số người trong chúng ta làm việc nóng vội cho mọi thứ, làm việc một cách không chú tâm, để rồi mọi việc hỏng đi, chúng ta lại phải làm lại. Điều đó không chỉ gây lãng phí về thời gian, mà thậm chí cả tiền bạc, và hơn tất cả, đó chính là động lực của mình, đó chính là sự thất vọng của mình. Vậy thì nóng vội để làm gì? Và bên cạnh đó, chúng ta cũng có một số người có thể làm việc. Trong quá trình làm việc đó, họ sử dụng sự kiên trì, sự nỗ lực để mở ra một tương lai thú vị hơn. Đó chính là tương lai của sự thành công. Trong thành công đó có ít nhất những nỗi đau. Những người thực sự có quyền lực, đó chính là quyền lực đối với bản thân mình, là những người luôn biết kiên nhẫn, chờ đợi, mài kiếm, và đến khi họ chặt củi, họ sẽ không sót một nhịp, và cuối cùng thành công ắt có được. Vậy thì hãy dành thời gian để chuẩn bị bản thân mình, hãy dành thời gian để phát triển bản thân mình, hãy mài kiếm. Bạn cứ mài kiếm đi, và hãy chờ đợi đến một ngày bạn sẽ có một kỹ năng chặt củi, kỹ năng để đi đến thành công. Có một câu nói rất hay trong cuốn sách Chuyện cũ ở Thành Nam. Câu đó nói như thế này: thầy tôi, một người thầy của tôi, dạy tôi hãy sống và bắt chước như con lạc đà. Nó là loài động vật điềm tĩnh
Nó không bao giờ vội vàng, nó đi chậm và nhai chậm. Thế rồi, nó sẽ luôn đến được nơi nó cần đến với một cái bụng thật no. Và dù chúng ta ở bất kỳ độ tuổi nào, chúng ta sống trong bất kỳ một hoàn cảnh nào, chúng ta cũng phải bảo đảm cho bản thân mình một chút thời gian. Khi khả năng của chúng ta trở nên phù hợp với hoài bão của mình, với ước mơ của mình, thì hãy tin rằng mọi thứ cuối cùng sẽ trở nên rõ ràng hơn. Trong cuộc sống này, hãy bình tĩnh, đừng vội vã một cách mù quáng. Đừng lãng phí năng lượng của bạn. Nói ít hơn và làm nhiều hơn. Hãy không ngừng củng cố bản thân, hãy không ngừng học hỏi để phát triển bản thân mình. Hãy sử dụng thời gian như một bài học. Hãy coi thời gian như một lời hứa và dũng cảm tiến về phía trước. Bạn thân mến, và bây giờ mình xin phép kết lại video này bằng một lời dạy của Đức Phật. Bởi vì chúng ta không thể thay đổi thế giới xung quanh, chúng ta buộc phải thay đổi bản thân mình. Chúng ta phải đối mặt với tất cả cuộc đời này bằng một lòng từ bi và một tinh thần thông minh. Bây giờ là đến lúc của bạn. Bạn hãy đến với thế giới này, hãy đi trên con đường của mình, hãy đối diện với tất cả mọi thứ trong cuộc đời của bạn, với lòng từ bi của mình, trí thông minh của mình, và hãy đi trên con đường của mình. Hãy thật bình tĩnh và đừng bao giờ nóng vội. Mình tin chắc chắn rằng bạn sẽ đi đến được những ước mơ của mình, bạn sẽ chạm tới thành công của mình. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng với Hana trong chương trình ngày hôm nay, và cảm ơn bạn đã lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến với cuộc đời. Cảm ơn bạn, cảm ơn.